chào mừng kỷ niệm 95 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, Liên đoàn Lao động các huyện Hạ Hòa, Lâm Thao, Cẩm Khê, Thanh Ba vừa tổ chức liên hoan vũ điệu công nhân viên chức lao động. Liên hoan vũ điệu công nhân viên chức lao động huyện Hạ Hòa lần thứ 2 năm 2024 đã thu hút sự tham gia của hơn 300 đoàn viên công đoàn đến từ 21 công đoàn cơ sở trên địa bàn huyện. Với các nội dung thi tự chọn như nhảy dân vũ, khiêu vũ, nhảy hiện đại trên nền nhạc là các ca khúc Việt Nam ca ngợi quê hương đất nước, ca ngợi ngành nghề, giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn Việt Nam, các đội dự thi đã mang đến những tiết mục sôi nổi, đặc sắc, được dàn dựng công phu để lại ấn tượng trong lòng khán giả. Ban tổ chức đã trao giải nhất cho công đoàn cơ sở thị trấn Hạ Hòa, trao 2 giải nhì, 3 giải ba, 14 giải khuyến khích và một số giải phụ khác.